Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị bắt đầu theo dõi chương trình Nối kết yêu thương. Chương trình này do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Quỹ tài trợ Vinacapital thực hiện. Quý vị và các bạn thân mến, và để mở đầu chương trình Nối kết yêu thương ngày hôm nay, như thường lệ, mời quý vị sẽ cùng theo dõi một thông tin cộng đồng trong tuần này. Thưa quý vị, ngày hôm nay thì ekip thực hiện chương trình Nối kết yêu thương từ Quỹ Nhịp tim Việt Nam lại quay trở lại với Bệnh viện Đại học Y Dược. Và thưa quý vị, có một tuần 2 lần chúng tôi đến đây, và từ khi nào thì Bệnh viện Đại học Y Dược trở nên quá quen thuộc với chúng tôi rồi. Và ngày hôm nay thì chúng tôi quay trở lại đây để thăm trường hợp của một em, đó là em Minh Luân, đã được đưa vào phẫu thuật trong tuần trước. Và ngay sau đây thì mời quý vị cùng lắng nghe kết luận từ bác sĩ sau khi thực hiện cuộc mổ cho em. Xin chào bác Khôi ạ. Xin cho Bích Nga được hỏi là kết quả cuộc mổ cho Minh Luân như thế nào ạ? Thì bệnh của Minh Luân thì như lần trước chúng ta đã biết, đây là một bệnh cực kỳ phức tạp và nó không có cái máu nuôi trực tiếp cho phổi, mà nó phải nuôi qua những cái nhánh phụ, và một trong những nhánh phụ quan trọng nhất của nó là bị hẹp. Thì chúng tôi đã can thiệp nông ra và đặt stent. Có nghĩa là cái kết quả thì nó đúng như chúng ta mong muốn. Chúng ta muốn làm cái gì thì chúng ta đã làm được cái điều đó. Thế thì xin được hỏi thêm là ví dụ như sau cái cuộc phẫu thuật lần 1 thì em đã hoàn toàn khỏe mạnh như là các bạn trẻ bình thường chưa, hay là cái cuộc mổ này nó không phải là mang tính sửa chữa hoàn toàn, mà nó chỉ giúp em đỡ tím hơn và có thể có những cái hoạt động thể chất tốt hơn trong cái cuộc sống bình thường thôi, chứ còn nếu trở về hoàn toàn bình thường thì sẽ rất là khó. Vâng, thưa quý vị, trong cái căn bệnh tim quái ác này thì có những trường hợp mà các em chỉ cần có một cuộc mổ thôi thì các em sẽ có được một trái tim bình thường. Nhưng mà trường hợp như của bé Luân chúng ta ở đây thì cuộc mổ vừa rồi chỉ giúp cho em cải thiện được chất lượng cuộc sống. Chị hỏi là bây giờ tình hình bệnh của em như thế nào? Em cảm thấy trong người mình như thế nào? Dạ khỏe à. Khỏe hơn. Dạ. Dạo này mấy hôm nay là đã ăn uống lại được chưa? Dạ được. Rồi. Bây giờ chuẩn bị là sắp được về nhà với mẹ với em. Cảm giác của mình như thế nào? Vui. Hồi trước khi mổ thấy vô ký tên mổ con mình là thấy là trong ngập ký tên mà ngập ngừng, không dám ký tên. Hỏi bác Khôi nếu mà giờ không mổ cháu làm sao? Bác Khôi nói khi là máu đông bị tắc nghẽn mạch máu bụng hoặc mạch máu não, cho nên băn khoăn thôi giờ ký luôn chứ giờ sao. Mà trong khi mổ cháu khỏe rất mừng. Cảm ơn bác sĩ Khôi và các quỹ tài trợ giúp cho cháu mạnh, khỏe đỡ nhiều. Một người làm cha phải cảm thấy rất là ngần ngại khi mà đặt bút vào ký, bởi vì đứng giữa cái sinh và cái tử của chính giọt máu của chính đứa con của mình. Chị đứng bên cạnh Nga lúc này là chị Huệ, là điều phối chương trình của Quỹ Nhịp tim Việt Nam, thì chị sẽ chia sẻ đôi lời với gia đình, với chương trình của chúng ta. Là một người làm trong chương trình Nhịp tim Việt Nam thì chúng tôi cũng đã cứu rất là hàng ngàn em bé bệnh tim, và cũng có cơ hội được gặp Minh Luân trực tiếp từ trước phẫu thuật và khi em được đưa đến phẫu thuật tại Bệnh viện Đại học Y Dược, và ngày hôm nay thì được gặp em một tuần sau mổ thì nhìn em hồng hào hẳn lên, khác hẳn so với cái hình ảnh tím ngắt và nhìn rất là mệt lúc trước phẫu thuật. Thì chúng tôi rất là vui và tin tưởng rằng là em sẽ ngày càng khỏe hơn với cái sự điều trị của các bác sĩ của bệnh viện, và hy vọng là cái y học của mình sẽ càng ngày càng phát triển để có thể cứu chữa em trong tương lai. Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng tôi còn có thêm một vị khách nữa đến từ Mỹ. Xin được giới thiệu với quý vị một bạn thực tập đến từ Quỹ Nhịp tim Việt Nam. Bạn đang là nhà báo, và tôi hy vọng là sau những chuyến đi này thì bạn sẽ có thêm nhiều kinh nghiệm và sẽ có những cái bài viết chia sẻ xúc động hơn, để chúng ta có thể kêu gọi thêm nhiều bàn tay để cùng giúp đỡ cho các em bị bệnh tim bẩm sinh. Thưa quý vị, ngày hôm nay đến thăm Minh Luân thì em đã khỏe hơn rất là nhiều, và những người làm chương trình của chúng tôi cũng dựa vào đó để làm cái niềm vui, làm cái niềm động lực để chúng tôi bước tiếp trên con đường sắp tới. Và không chỉ trường hợp của Minh Luân mà một cái danh sách rất dài, khoảng 20.000 em bé mỗi ngày đang phải đối diện với căn bệnh này. Và rất mong là quý vị sẽ tiếp tục đồng hành cùng với Nối kết yêu thương với Quỹ Nhịp tim Việt Nam.
Và tiếp theo ngay sau đây, mời quý vị cùng đến với tiểu mục Đến với những trái tim chưa thật bình yên, cùng gặp gỡ với một người mẹ bán vé số để lo cho con cái ăn cái mặc của cả gia đình nghèo khó của mình, nuôi con bị bệnh tim bẩm sinh khi chưa tròn 2 tuổi. Chào anh, chào chị. Dạ, con xin được mời dì có thể giới thiệu về gia đình của mình. Giới thiệu với đoàn. Ở đây là gia đình của bé Nguyễn Duy Phước. Đây là bé Phước là cái bé bệnh tim. Đây là mẹ của bé Phước là Quỳnh Thị Thái Thanh. Đây là Nguyễn Duy Khánh. Đây là đứa con trai lớn của Khánh. Vâng, thưa quý vị, được sự giới thiệu của đại diện Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo tại địa phương thì ngày hôm nay đoàn đã có mặt tại ấp Tân Phú, xã Tân Mỹ, huyện Ba Tri, Bến Tre. Và như quý vị thấy là vừa rồi chúng ta đã được gặp gỡ với gia đình của bé Duy Phước. Và cũng xin được giới thiệu sơ qua với quý vị là bé Duy Phước của chúng ta hiện nay là 17 tháng tuổi và em bị dị tật tim bẩm sinh thưa quý vị, và đang rất mong chờ được sự chẩn đoán từ phía bác sĩ của chương trình cũng như là sự trợ giúp từ quỹ tài trợ Vinacapital. Và ngay sau đây thì mời quý vị và cũng xin được mời bác sĩ sẽ tiến hành chẩn đoán cho bé sau khi đã xem qua hồ sơ. Như vậy đoàn chúng ta hôm nay đến để khám cho bé Duy Phước. Bé Duy Phước mắc một cái bệnh tim bẩm sinh khá là phức tạp, đó là tim của bé nó chỉ phát triển có một bên trái thôi, còn riêng bên phải thì không phát triển, và cái tim bên phải không đưa máu được lên trên phổi, không có cái lỗ van của cái mạch máu mà đưa lên phổi. Khi mà bé mới sinh ra thì bé đã được làm cấp cứu để tạo một cái đường thông cho máu lên phổi được nhiều hơn. Tuy nhiên tới tuổi này thì bắt đầu là cái luồng thông đó nó sẽ bớt dần đi và bé sẽ tím lại, bé sẽ mệt hơn. Cho nên bây giờ bé sẽ còn cần phải có 2 lần phẫu thuật nữa. Một lần phẫu thuật nữa thì chúng ta sẽ tiến hành sau một thời gian ngắn sắp tới. Và một cái lần cuối cùng là khi bé được khoảng chừng 13-14 kg thì chúng ta sẽ làm phẫu thuật lần cuối cùng cho bé, là coi như cái phần điều trị của bé sẽ hoàn tất. Dạ, ba mẹ có thể cho biết là mình phát hiện ra bé bị bệnh khi mấy tháng ạ? Dạ, mới 1 tháng 5 ngày cái bé Duy Phước bị dị ứng da, rồi em mới đưa lên Bến Tre khám bệnh, là bác sĩ nói nó bị tim bẩm sinh rồi kêu vợ chồng em lên Vinh Nhi Đồng khám cho bé, rồi khám xong rồi bác sĩ kêu là cấp cứu gấp, phải mổ gấp thôi là con em sẽ tử vong. Mình đã lên bệnh viện và đã mổ cho bé lần nào chưa ạ? Dạ rồi, được tháng mấy ngày là em đi mổ nó luôn. Dạ. Vậy thì sau khi mổ xong thì tình hình bệnh tình của bé chuyển biến như thế nào ạ? Dạ nó cũng vậy nó cũng đỡ hơn tí nhưng mà nó cũng mệt chứ, nó tiếp bây giờ nó tiếp lại hơn. Thưa quý vị, chúng ta thấy một hình ảnh mà tất cả những người làm chương trình của chúng tôi rất không mong muốn. Một em quá bé, chỉ mới có 17 tháng thôi. Và có lẽ là những gì mà bác sĩ vừa mới chia sẻ về căn bệnh của em thì em còn quá nhỏ để có thể hiểu được điều này. Và theo như nhận định của bác sĩ thì phải cần ít nhất là thêm 2 lần phẫu thuật nữa thì bé Phước mới có thể khỏe hơn. Vậy thì ngay sau đây chương trình rất là mong muốn được nghe ý kiến từ quỹ tài trợ Vinacapital. Dạ, xin được mời ý kiến của chị Châu bên Vinacapital. Dạ. Có thể nói rằng là làm cái chương trình này thì Nhịp Tim Việt Nam cũng có dịp gặp nhiều em, mà mình đến với thăm mỗi một em thì mình lại hiểu được nỗi lòng riêng của mỗi gia đình. Với cái cương vị cá nhân thì mình cũng là người có con nhỏ và mình hiểu nỗi lòng cha mẹ như thế nào suốt 17 tháng qua phải lo lắng cho em, vì đã 1 ca mổ rồi mà còn có thể phải 2 ca mổ nữa. Thì còn về cương vị của Nhịp Tim Việt Nam thì tất cả những gì chúng tôi làm, sứ mạng cũng như là cái khát khao cũng chỉ là làm sao có thể giúp các em nhanh nhất. Thì Vinacapital cũng giống như là những nhà tài trợ đồng hành thì mong rằng là sẽ có thể hỗ trợ cho em sớm nhất có thể. Dạ vâng. Dạ vâng. Bích Nga được biết là hình như là anh cũng đang bị bệnh đúng không anh ạ? Hồi lúc trước em cũng làm thành phố mà bây giờ em cụt xương sống không làm nặng được, giờ ở nhà giữ con với đưa lớn đi học. Dạ, còn chị ạ? Dạ, em đi bán vé số chị. Nghe tin có đoàn mình đến rồi gia đình mình có vui không? Dạ, em rất là vui, em rất mong là đoàn cứu giúp con em giùm. Dạ. Ở nhà rồi ba mẹ chăm sóc cho con cũng rất là vất vả đúng không ạ? Em sải em nhà giữ con thì em đi bán từ sáng đến chiều, từ bữa thì tới bữa đắt thì về sớm em giữ phụ với ảnh, còn ới em giờ tới chiều, xong lại quay tới chiều em đi lấy số nữa.
Bé có vẻ mệt nhiều và hay quấy khóc đúng không? Khi mà bé nó mệt. Dạ nó mệt đó, ban đêm nó hơi quấy lắm, nó ít có ngủ được lắm. Dạ nó mệt đó, nó ngủ không được. Và thưa quý vị, khi mà chúng tôi kết thúc chương trình này trên mảnh đất Ba Tri thì cũng là lúc mà mặt trời đã vừa tắt, nhưng mà một hy vọng lại được thắp lên, một tia hy vọng cho em bé 17 tháng tuổi này. Và tất cả chúng tôi, những người thực hiện chương trình thì sẽ bằng nỗ lực của mình sẽ đưa em đến thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian sớm nhất để có thể cùng với các bác sĩ ở Bệnh viện Đại học Y Dược thành phố Hồ Chí Minh sẽ nhanh chóng tiến hành những ca phẫu thuật để giúp cho em thật sự là khỏe mạnh, để phần nào vơi đi gánh nặng cho vợ chồng của anh chị và giúp cho anh chị có thể tập trung sức để mình kiếm tiền mình nuôi hai bé nữa. Dạ vâng ạ. Và một lần nữa thì xin được cảm ơn các anh chị trong đoàn của Vinacapital, cũng xin được cảm ơn đại diện bên Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo. Xin được cảm ơn cô Sáu. Gia đình nhận cho quà của đoàn và của chương trình Heartbeat Việt Nam. Giỏi. Rất là dễ thương. Thưa quý vị, như lời mà tôi vừa mới chia tay với quý vị tại gia đình của bé Phước đó, thì một cái niềm vui được nhen nhóm là ngày hôm nay là bé Phước đã được đưa lên Bệnh viện Đại học Y Dược thành phố Hồ Chí Minh để chuẩn bị cho ca phẫu thuật tim. Và ngay sau đây thì Bích Nga mời quý vị sẽ cùng gặp lại gia đình của bé Phước cùng với đoàn bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Dược và của bên Quỹ Nhịp Tim Việt Nam. Xin chào ba mẹ. Dạ, xin mời. Rồi, ba mẹ lên đây được bao nhiêu lâu rồi ạ? Dạ, lên gần được 1 tuần rồi chị. Gần 1 tuần rồi. Dạ. Mà sao tay của bé phải băng như thế này à? Bởi vì là trên tay với chân của bé có cái kim luồn để mà truyền thuốc cho bé, thì vì vậy mình phải băng lại để bảo vệ cái kim. Xin được hỏi bác sĩ Tuấn Anh về tình trạng bệnh của bé và bé có sẵn sàng cho ca phẫu thuật sắp tới không ạ? Thì về tình trạng bệnh của bé thì trước đây là bé đã được chẩn đoán là một cái không lỗ van động mạch phổi, có vách liên thất đóng. Thì khi mà vào trong bệnh viện mình chụp lại mạch máu thì lại phát hiện thêm là cái stent đặt trong cái ống động mạch để cứu sống cho bé trước đây, nó làm hẹp cái động mạch phổi bên trái, đồng thời là cái áp lực mạch máu phổi cũng tăng cao. Đây cũng là một cái nguy cơ lớn cho cái cuộc phẫu thuật. Những cái ống dẫn máu nó đi từ tim mang máu lên trên phổi của cháu bây giờ nó bị hẹp rồi. Thì mình sẽ làm sao sửa lại cho nó rộng rãi hơn, thông thoáng hơn và đồng thời mình cung cấp cái lượng máu lên trên phổi. Tại cái vấn đề của cháu là máu nó không có lên phổi được cho nên cháu nó bị tím và bị mệt. Thì nội dung cái cuộc mổ mình nó như vậy. Một cái vấn đề như bác sĩ Tuấn Anh cũng vừa mới nói đó, cái áp lực máu ở trong cái mạch máu trên phổi nó hơi cao là do nó đi từ một nguồn khác tới, thì mình làm sao mình điều chỉnh được cái nguồn đó thì lúc đó nó đảm bảo được cái tuần hoàn mà chúng ta sẽ thành lập mới đó, nó hoạt động được tốt. Thì về vấn đề hậu phẫu của cháu sau khi mổ cũng sẽ được đánh giá là nó hơi khó khăn một chút, chủ yếu là vấn đề cái đường dẫn máu lên phổi của mình nó có hoạt động tốt được hay không với cái áp lực mới. Thì trong hồi sức chúng tôi cũng đã có những cái biện pháp để đối phó với tình trạng như vậy, nhưng mà có lẽ dự kiến là sẽ nằm hồi sức khá là lâu. Thưa quý vị, về mặt chuyên môn thì tôi thú thật với quý vị là tôi cũng không biết về mặt chuyên môn, nhưng tôi chỉ cảm nhận được một điều qua lời bác sĩ nói là đây là một ca khá là phức tạp. Vậy thì khi mà chị Châu nghe trường hợp như vậy thì không biết là cái điều gì là điều mà chị Châu mong muốn nhất ngay lúc này cho trường hợp của bé Duy Phước ạ? Từ lúc mà gặp người mẹ thì tôi nhìn thấy đôi mắt lo âu đấy. Tôi cũng từng là một người mẹ thì tôi hiểu cái cảm giác mà con mình chuẩn bị được vào một ca mổ quan trọng như thế này. Thì bây giờ tất cả những gì chúng tôi có thể làm không hẳn chỉ là tài trợ nữa, mà là cầu mong các bác sĩ với sự phát triển của y học chắc chắn sẽ làm cho ca phức tạp này trở thành là một điều hiện thực, nghĩa là bé sẽ được khỏe. Và tôi mong là lần sau được gặp lại người mẹ và người cha, họ sẽ vui, tươi vì đón con mình đã khỏe mạnh. Thưa tất cả quý vị, cái từ mà chúng ta có thể nói ngay lúc này đây là cái từ kỳ vọng, cái từ hy vọng thôi. Và tất cả niềm tin chúng ta sẽ đặt nơi bác sĩ, đôi bàn tay của các bác sĩ tại Bệnh viện Đại học Y Dược thành phố Hồ Chí Minh sẽ làm cho ca phẫu thuật và sẽ giúp cho trái tim của em khỏe mạnh hơn. Quý vị tưởng tượng với một cơ thể bé nhỏ như thế này thì quả tim còn nhỏ đến như thế nào, và từng mạch máu cũng sẽ rất là bé nhỏ.
Bây giờ chắc ba mẹ gửi gắm hết tình cảm của mình để cho các bác sĩ sẽ nỗ lực vào ca mổ để cho bé Phước khỏe mạnh hơn ạ. Dạ, mong nhà tài trợ với lại bệnh viện Đại học Y Dược cứu sống. Rồi, ba cố lên ha. Và tất cả chúng ta cũng hy vọng là sẽ gặp lại ba và gặp lại mẹ cũng như là bé Phước trong một tình trạng là khỏe mạnh hơn và vui vẻ hơn. Dạ thưa quý vị, có vẻ như là em bé còn quá nhỏ để có thể hiểu được là em sắp phải đối mặt với điều gì trong cuộc đời của mình. Và là những người lớn thì ngay lúc này đây trái tim tôi nghẹn ngào và tôi chỉ muốn tất cả chúng ta sẽ cùng cầu mong cho bé Phước sẽ mạnh khỏe hơn, sẽ có một trái tim như bao bạn trẻ khác. Và mời quý vị sẽ cùng đón xem chương trình Nối kết yêu thương tuần sau để chúng ta cùng biết thông tin từ cuộc phẫu thuật ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nối kết yêu thương kỳ này đến đây xin được kết thúc. Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau. 100% đóng góp của bạn vào Nhịp tim Việt Nam sẽ được sử dụng trực tiếp giúp phẫu thuật cho trẻ em nghèo bị bệnh tim bẩm sinh. Mọi chi tiết xin liên hệ số 24 Nguyễn Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Điện thoại 08 3827 8787. Website nhịp tim việt nam.org.